Tiểu Như ơi, Tiểu Như ơi, dậy đi con ơi, Tiểu Như ơi, dậy đi con ơi, con ơi dậy đi, sáng nay bố con đưa con đi dạy học nữa con ạ. Bố ơi, sáng rồi à? Sáng rồi con ạ. Dậy đi con ạ, từ sáng rồi hôm nay bố đưa con đi học đấy. Giúp bụi cắp cho con nhé. Mặt con ạ. Tiểu Như ơi, con có thích đi học không? Vậy thì tí nữa, để mà sau thì bố sẽ đưa con đi học nhá. Đi học đi, đi học đấy. Tiểu Như ơi, con muốn đọc sách con. Bố không phải con của con đâu bố. Con thỏ bông của con ở đây nhưng mà con ơi, con để ở nhà với con ạ, bố cất cho con. Chờ bố đi nhé. Bố ơi, hôm qua bạn Nhật bảo con là bạn Nhật sẽ đợi con ở lớp. Ừ, nếu bố đưa con đi rồi bố sẽ mua đồ ăn sáng cho con rồi bố đưa con đi lớp nhé. Dạ.
Bố đưa con đi học rồi bố sẽ mua ít đồ về bố sửa lại căn nhà này. Đi con này. Bố ơi, con sợ đến lớp các bạn không chơi với con. Con cứ lo học hành chăm chỉ, con học giỏi các bạn sẽ chơi với con. Con không lo đâu nhé. Để bố đi mua cái gì cho con nhé. Mua cả sữa nhé. Em 45. Mới chưa. Anh có bánh mì không anh? Anh Đây. mua cho bánh mì với hộp sữa. Đây nhà em có bánh mì này, anh chọn cho em có loại nào thì lấy. Còn mấy cầu. Bao nhiêu anh ơi? 25.000 này. Rồi, anh cho em gửi tiền. Vâng. Anh gửi. Vâng, anh cảm ơn nhé. Vâng. Đi, của con mình đi. Đi học của con mình đi. Con ở đây ngồi chờ bố nhé, để bố đi tìm mua táo nhé. Đây, con ngồi đây. Cái phía này là cô giáo. Như lại được đi học à? Vâng, con chào cô. Con chào con nhé. Cháu cũng xin cô giáo. Hôm nay thì cháu đưa Tiểu Như đến đây thì cháu cũng muốn xin cho Tiểu Như nhập học lại. Sao bây giờ cháu mới đưa bé đi học? Vì năm ngoái thì cũng đã đi học được một thời gian rồi. Xong là tự nhiên là cứ thấy nghỉ thôi. Thế nhà trường với lại cô giáo thì cũng đã đến gia đình vận động nhiều lần mà không thấy mẹ cháu đưa cháu đi học. Thì cũng không thấy nói lý do gì. Thế nhưng mà thôi muộn thì hơi muộn một chút nhưng cũng không sao. Bây giờ cháu đưa Tiểu Như đến đây rồi thì nhà trường với cô giáo vẫn nhận cho cháu vào học bình thường. Dạ vâng. Trong thời gian cháu đi làm nhiệm vụ ấy, thì cháu cũng không biết vì lý do gì mà mẹ cháu lại không cho Tiểu Như đi học. Nên là khi giờ cháu về rồi thì cháu muốn cho Tiểu Như đi học tiếp ạ. Thì bây giờ Tiểu Như mới đi thì so theo độ tuổi thì Tiểu Như đã bị chậm mất một năm. Vì năm ngoái là Tiểu Như đang học dở lớp Vâng. 1, cho nên bây giờ Tiểu Như cũng mới đi học thì lại phải học lại từ lớp 1 đó ạ. Dạ vâng ạ. Và bây giờ thì sẽ như thế này nhá. Riêng sách vở thì cô giáo sẽ mua hộ
Vì bây giờ là nhà trường mình là vở thì cũng mua theo vở nhà trường, mà sách cũng học theo bộ sách của nhà trường, thì cô sẽ mua hộ và hết bao tiền thì cô sẽ báo lại cho cháu. Dạ vâng ạ, có gì thì cô báo lại cho cháu ạ. Rồi, thế còn lại thì nếu mà gia đình mình mà là hộ nghèo ấy thì cháu photo cái giấy khai sinh của Tiểu Như và mang đến đây để nộp cho nhà trường để nhà trường làm chế độ cho cháu. Dạ vâng. Cháu cũng biết là Tiểu Như đi học muộn là chậm so với các bạn, nên là cháu cũng rất mong nhà trường giúp đỡ để cho Tiểu Như theo kịp các bạn ạ. Cháu cứ yên tâm, bây giờ Tiểu Như đi học là tốt rồi. Nhà trường trước hết là đầu tiên là cô giáo chủ nhiệm là cô, và nhà trường cũng sẽ tạo mọi điều kiện để làm sao cho Tiểu Như tiếp thu được các kiến thức để bằng với các bạn. Dạ vâng. Đấy là về phía nhà trường. Thế tuy nhiên là về gia đình thì cô cũng có một vài điều kiện. Đó là thứ nhất là phải tạo điều kiện để cho Tiểu Như đi học đều. Về nhà thì bố mẹ cũng phải kèm thêm cho cháu để cho cháu cũng mới theo kịp được các bạn. Vậy thì cháu cũng chăm sự nhờ cô giáo với nhà trường giúp đỡ Tiểu Như với ạ. Cháu cứ yên tâm, thì bây giờ cô cũng trao đổi qua về cái giờ giấc học tập của Tiểu Như để cho gia đình nắm được. Vâng. Bây giờ là nhà trường mình cũng là cho các con là ăn buổi trưa ở trường, tức là trường bán trú đấy. Vâng. Thì là buổi sáng thì các con phải có mặt ở trường là từ 6:30 và buổi trưa thì ở lại trường, còn buổi chiều thì 4:30 là bố mẹ phải đến đón các con. Thế bây giờ cháu cứ đi về đi để Tiểu Như lại ở đây để cô đưa Tiểu Như vào nhận lớp và làm quen với các bạn. Dạ vâng ạ. Vậy thì Tiểu Như ở lại đi học với các bạn nhá. Vâng. Con chào bố. Con cố gắng học nhá. Vâng. Em chào cô giáo. Tiểu Như đi cùng cô sang lớp để làm quen với các bạn nhá. Vâng. Đi ngoan nhá. Không chăm sóc đàn rồi. Em chào chị ạ. Chị ơi cho em mua ít đồ ạ. Đoán cho em với ạ. Mà chị ơi, chị có cái bóng điện nào nó vừa tầm này không chị? Có đấy. Đoán cho em với. Được, em lấy này được chị ạ. Có bao nhiêu ạ?
Anh chào chị em đi ạ. Không, thì khách thì không ấy, mình cũng của bạn mình cũng rất khổ.
chắn rồi. Khung cửa này thì mình cũng đã làm xong. Cái khung giường này mình vẫn có thể sử dụng lại được, nhưng mình cần phải làm cái sàn gỗ lên thì mới có chỗ nằm, chỗ ngồi được. Thì trước tiên là phải lau dọn sạch sẽ này đã. Như vậy là tối nay hai bố con có chỗ ngủ yên tâm rồi. Mình còn phải làm cái cầu nước nữa.
chặn này mình sửa qua qua chắc là vẫn dùng được, còn tốt lắm. Tối nay hai bố con mình có chỗ ở kiên cố hơn rồi.
khu vực này sao suối cạn thế nhỉ? Ôi có cá này. Ở cái hố này có nhiều cá quá. Cái đường này nhiều cá quá, nhưng tầm này sắp đủ ăn rồi. Mình phải về để còn đón Tiểu Nhi nữa.
đến giờ đón Tiểu Như rồi, mình phải đi đón Tiểu Như về đã. Thì hôm nay đi học có vui không? Tôi đang ở đây. Tôi đón. Thì hôm nay có đâu chiều bố ngồi đón à? Như ơi, nếu có bài nào không hiểu thì cậu phải hỏi tớ. Bài nào tớ không hiểu tớ sẽ hỏi cậu. Như ơi, bố cậu đón kìa. Cháu chào chú, Tiểu Như ơi, tớ đi về đây. Con về cẩn thận nhá. Tiểu Như ơi, hôm nay con đi học con có vui không? Bố con mình đi về nhá. Ôi, bố ơi, bố làm nhà đẹp quá. Con có thấy đẹp lắm không? Tiểu Như ơi, con cất cặp vào trong nhà đi. Con ơi, cất trong này mà con. Đấy, con vào trong nhà đây này. Tiểu Như ơi, con đặt cặp sách lên giường này con này. Vâng, bố ơi, vậy là tối nay mình được ngủ ở trong ngôi nhà mới này hả bố? Đúng rồi, tối nay bố con mình ngủ ở trên ngôi nhà mới này. Hôm nay bố bắt được nhiều cá lắm con ạ. Tí nữa bố con mình ăn cơm với cá nhé. Vâng, ngon thế bố. Thế con đi tắm đi. Xong là tí nữa về bố con mình ăn cơm nhé. Vâng, để con đi tắm.
Bố nướng cá hả bố? Con thích ăn cá nướng lắm. Bố đang nướng cá. Cá nướng nó rất là thơm con ạ. Bố ơi, hôm nay con đi học vui lắm. Con quen được các bạn mới rồi. Thế thì con là chịu khó học vào nhá. Vâng. Ăn cơm xong con sẽ đọc bài cho bố nghe. Mặt trời tối rồi. Con ngồi đây để bố thắp cái bóng điện lên nhé con nhé. Bố chưa kéo được bằng điện lưới đâu. Bố dùng bằng pin thôi. Bố ơi, sáng quá. Con đến việc buổi sáng không con? Con có bố ơi. Và đến trưa con thấy thơm lắm rồi. Để chắc là chờ một tí là chín đấy. Cố một tí nữa là chín con ạ. Vâng. Con ăn cơm của con này. Con mời bố ăn cơm. Con ăn đi. Con ơi, cá ngon lắm con này, con ăn cá đi này con này. Trứng nữa ơi, con để bố gỡ xương cá cho. Con ăn đi con. Con xin bố. Con ăn nhiều vào nhá. Cảm ơn lắm, bố cũng ăn nhiều vào nhà bố. Con ăn nhiều vào nhá. Con ăn đi, ăn nhiều nhá.